Xin chào các bạn, đây là Nancy. Ngày hôm nay Nancy nói về ông Tần Nguyễn nha, và những cái video clip mà ổng mới vừa đăng lên trên Facebook á. Trời ơi các bạn ơi, Nancy thật sự không có thích nói về đi soi mói người ta đâu, nhưng mà các bạn cũng hiểu là nếu mà mình không lên tiếng, mình biết mà mình không lên tiếng đó là mình hại nước hại dân. Nói chung là những người mà lừa đảo, những người mà không có thể tin tưởng được, nói không có giữ lời hứa. Ông Tần á, ông rất là giàu, ông giàu mà tự do tài chính này kia, nhưng mà cái đó là giàu thì ông giữ, chứ tôi đâu có tới đâu lấy tiền của ông đâu, tôi đâu có tới mà xin xỏ ông đâu. Thì ông giàu thì tốt cho ông thôi, nhưng mà cái quan trọng á là tụi tôi không phải là đi soi mói là ông giàu cỡ nào hoặc là ông như thế này cái kia, nhưng mà cái quan trọng á là tụi tôi muốn cho mọi người biết á là ông là cái người lừa đảo. Ông được giàu tới như vậy đó là chắc là lừa hết bao nhiêu người rồi, cho nên mới được cái tài sản to bự như vậy. Chứ còn nếu mà chính tay ông làm lên á thì đâu có được tài sản nhiều như vậy đâu. Nếu mà ông không giỏi, ông tự làm bất động sản, ông tự mình mà mua bất động sản rồi làm giàu bất động sản, ông giỏi chuyên môn về chứng khoán, thì tại sao ông không vô cái thị trường chứng khoán mà ông lụm tiền ở đó? Mà tại sao mà ông đi dạy lớp mà dạy hư cái thế hệ người Việt, chỗ nào cũng thông tin đầy đủ? Tại sao mấy người không có mở mắt ra mà để coi xem cái thông tin nào đúng thì mình tin, còn cái thông tin không đúng thì gạt bỏ đi? Tại sao mà cứ nghe lời theo ổng? Rồi các bạn học đó, các bạn học khóa ổng xong có giàu chưa? Có giàu được chưa? Nếu mà giàu được thì tôn ông Tần lên làm thánh đi. Nếu mà giàu thì các bạn nhờ chứ ai mà nhờ đâu. Nhưng mà cái là nếu mà ổng thật sự ổng nói đúng theo sự thật, ổng không có lừa gạt ai á, ổng không có nói phét, không có nói láo, nói tầm bậy bạ, và làm cho cái thế hệ của người Việt á, là thế hệ của mấy đứa trẻ mới lớn lên á, nó tin tưởng vào ổng. Nó tin tưởng vào ổng rồi lười biếng không chịu làm, rồi cứ ngồi đó là nghĩ là có một chút xíu vốn cái là bắt đầu là sắp có thể đầu tư để về hưu sớm. Trời ơi, các bạn coi lại coi có ai mà giàu mà về hưu sớm được chưa? Trong nhóm đó ông dạy bao nhiêu lớp rồi, bao nhiêu người được giàu và về hưu sớm chưa? Nhìn lại đi. Ngồi đó mà không có biết suy nghĩ, ngồi đó mà cứ ảo tưởng, cứ vọng tưởng là được sắp sửa được về hưu sớm, làm giàu trong tích tắc. Nghe lời ổng đó, rồi mua khóa rồi học á, có giàu chưa? Nếu mà giàu rồi á thì chúc mừng các bạn nha. Nếu mà những cái người mà nghe theo lời ổng rồi cái mai mốt mà có chuyện gì cái là la làng lên. Tại sao bây giờ những người mà đã bị gạt đó, mấy người đó mua khóa của ổng, mua đất, mua này như kia, rồi bắt ký là không có được kiện, không được cái này cái kia, thì nếu mà như vậy là bây giờ nếu mà ra kiện cũng bị thua. Thì giống như cái vụ mà của diễn viên Ngọc Lan đó là cô ta cũng ký bảo hiểm đó, thì nhưng mà cô ta lên khóc lóc rồi than phiền cái này kia, rồi cái cuối cùng cũng được giải đáp, cũng được cái kết tốt. Tuy là không cái kết quả không có giống như là cô ta muốn, nhưng mà cũng vớt vát được lại một ít tiền. Còn những người mà theo ông Tần này có ai mà vớt vát được chưa? Còn đang đi kiện, mà làm sao kiện? Tại lúc mà ông bán bất động sản cho thì những cái mà bất động sản nông nghiệp bây giờ đi kiện ai? Những cái giấy tờ là ký là nói là không có được kiện. Nói chung là ký những cái mà mình thua chắc. Các bạn đó, mấy người mà đã theo lớp của ổng, mua bất động sản của ổng bây giờ đi kiện như thế nào? Nancy chỉ cho một cách kiện nha. Bây giờ là bao nhiêu người mà đã bị ổng lừa đó, rồi không đã ký giấy mà không có được không có được đi kiện đó, thì bây giờ các bạn súng lại với nhau, giống như là cô nghệ sĩ Ngọc Lan vậy đó, súng lại lên trên ngay chỗ văn phòng của ổng la lớn lên, rồi đứng đó đảo ổng, rồi một thời gian là công an họ tới, họ sẽ làm bằng chứng, rồi họ tới họ sẽ giải quyết cho. Đó là bây giờ chỉ có cách đó thôi, chứ còn các bạn mà đi kiện thì kiện không được rồi, là tại vì
thấp cổ bé họng làm sao kiện, cái nữa là ký cái giấy đó làm sao mà kiện, là nói là không có được kiện ổng ra tòa, rồi cái đó là tự mình chấp nhận mua, cho nên không có không có cửa để kiện đâu. Nhưng mà bây giờ đó là các bạn hãy đứng lên, những người mà đã bị ổng gạt và mua khóa của ổng hay đi học rồi đó, nhưng mà không có cái khả năng đi kiện ổng bây giờ cả trăm người mà đứng vô với nhau, rồi ngay trước văn phòng của ổng hô hào lên, khóc lóc lên, làm lớn chuyện lên, là sẽ công an sẽ vô giải quyết cho các bạn. Trời ơi, chứ còn cứ ngồi đó mà đợi cho sung rụng, đợi cho người ta tới, người ta giúp để lên tiếng, để kiện cáo lại cái đó còn khuya đó. Các bạn muốn lấy lại tiền, muốn lấy lại công bằng thì hãy xúm lại với nhau đó. Tuy là các bạn không thấp cổ bé họng, không có giống như nghệ sĩ Ngọc Lan, nhưng mà các bạn mấy 100 người, 200 người hoặc 1.000 người mà đã học ổng rồi đó, xung lại với nhau thì đi lên văn phòng của ổng rồi đứng ở ngoài đó hô hào lên là bảo đảm là sẽ có tiếng nói liền. Một người thì không có tiếng nói, nhưng mà 100 người, 1.000 người là bảo đảm sẽ có tiếng nói, và tiếng nói luôn cả thế giới luôn. Ở bên đây tụi Nancy sẽ giúp cho các bạn. Tuy là không có giàu và có bằng ổng, nhưng mà cũng không có đi nhờ vả ổng, không có bao giờ mà lấy cái một đồng nào của ổng, cho nên ổng giàu mặc kệ ổng, chứ đâu có mắc mớ gì tụi tôi ở bên Mỹ này là chỉ có muốn nói ra những cái lời nói là cho các bạn biết. Nếu các bạn muốn nghe thì nghe, còn nếu không nghe đó thì cái đó là chuyện của các bạn. Cảnh báo là cái ông này ổng đang lừa gạt rất là nhiều người, nhưng mà những người mà còn ngu muội, những người mà còn tham, còn bất chấp và đi theo ổng thì cái đó là cái chuyện của các bạn thôi. Cái đó là kết quả mà bị thua lỗ, hay là bị mất tài sản, hay là cái gì, là cái đó là của các bạn. Tụi tôi không có dính líu gì hết á. Nói chung là các bạn giàu tụi tôi cũng đâu có được hưởng đồng nào đâu đó. Nhưng mà cái mà tụi tôi đứng lên nói như vậy đó, là tuy là cái tiếng nói của tụi tôi không có nhiều, nhưng mà nhất là tụi tôi muốn cảnh báo những người ở bên nước Mỹ này là thấy không, cũng cảnh báo được là đâu có người Việt kiều, đâu có ai mà đi khi mà ổng qua Mỹ, đâu có ai mà đi tham dự cái lớp của ổng đâu, thấy không? Nếu mà không có cảnh báo là nhiều khi người ta còn bị nhẹ dạ, rồi còn nghe lời tham. Tại vì con người của mình ai cũng tham lắm, cho nên nhiều khi nói mà không có cảnh giác đâu. Nhưng mà nhiều người nói thì dĩ nhiên là cũng có cái cảnh giác đó, chứ tụi tôi không có rảnh đâu mà đi công kích ổng, không có rảnh đâu mà đi mà soi mói ổng làm chi. Trời ơi, ổng sống chết thì đâu có mắc mớ gì tụi tôi đâu. Tụi tôi chỉ muốn là bảo vệ những người mà không có đủ thông tin, không có đủ kiến thức và không có đủ mà những kinh nghiệm về cái thương trường, về bất động sản, về chứng khoán, về cái tiền điện tử. Nếu mà trời ơi, nếu mà những người mà chuyên gia, người ta bỏ bao nhiêu thời gian ra để học, để tìm tòi, để nghiên cứu và để trải nghiệm, người ta có đầy kinh nghiệm, người ta còn chưa giàu. Đừng có nói là cái bỏ ra một ít vốn mấy trăm triệu rồi nghĩ là họ sẽ được về hưu sớm, rồi họ sẽ được ngồi chào xuân rụng hả? Cái đó là chuyện không bao giờ có. Nếu mà vậy là tụi Nancy đã giàu bao nhiêu giàu rồi, chứ đừng nói là tới bây giờ. Nếu mà vậy Nancy bỏ tiền ra rồi đi nếu mà ông Tần ổng chắc chắn là Nancy sẽ giàu, Nancy sẽ bỏ hết tài sản vô để cho ổng đầu tư dùng ha. Nói tóm lại đó là tụi Nancy ở bên Mỹ này không có rảnh đâu mà đi soi mói ông Tần làm gì. Nhưng mà vì cái chuyện mà ổng làm quá đáng quá, ổng dụ dỗ và ổng lừa gạt rất là nhiều người, cho nên tụi Nancy phải lên tiếng thôi. Chứ còn cái cuộc sống của bên tụi tôi là rất là thoải mái rồi, không có rảnh đâu mà đi ăn không ngồi rồi mà đi soi mói người khác. Những người mà nói là tụi tôi cần tiếng tăm, rồi cần không bằng ổng. Trời ơi, tụi tôi cần bằng ổng làm gì? Mỗi người có một cái cuộc sống khác nhau. Tôi thấy là cái cuộc sống của tôi quá đầy đủ rồi, tôi đâu có cần phải đi soi mói rồi đi tranh giành với ổng làm gì. Nhưng mà cái quan trọng là con người ở bên con người sống là phải có đức, có đạo đức, rồi có tín nhiệm thì với sống đời ở lâu được. Chứ còn những người mà đi lừa gạt người khác, cái nghĩ coi ăn được bao nhiêu tiền rồi sau này cũng trả lại hết
Nếu bây giờ chưa trả đó là cái nghiệp nó chưa có quật thôi. Đợi cái lúc mà cái nghiệp nó quật rồi á, lúc đó hả nằm trong là thương mà la. Đó, nói chung trên thực tế đó là hả tụi Nancy hả các cuộc sống tuy là không đúng vậy, nhiều khi chưa bằng ổng, chưa có bằng ông Tần, nhưng mà tụi tôi đâu có bằng ông Tần làm gì, tại vì mỗi người có một cái cuộc sống mình thấy đủ là đủ thôi. Trời ơi, đâu có đi ghen tức với ổng làm gì, ổng giàu thì mặc kệ ổng. Trời ơi, bên Mỹ này có bao nhiêu người giàu đó, tại sao không đi ghen tức với người giàu ở bên Mỹ này sướng hơn đó, mà đi ghen tức với ổng ở bên Việt Nam làm gì. Trời ơi, nói chung á, là cái quan trọng á, là tụi tôi người Việt kiều chúng tôi á, là hả đừng có nói là hả tụi tôi không có yêu nước cái này kia. Trời ơi, nói chung là hả yêu nước, các bạn yêu nước bằng tụi tôi chưa? Tụi tôi hả gửi bao nhiêu tiền về, bao nhiêu là kiều hối hàng năm. Rồi hả nếu mà không có tụi tôi hả gia đình ở bên Việt Nam, rồi cái đó không nhờ Việt kiều gửi tiền kiều hối về, nghĩ là có phát triển được không? Đó, bây giờ thử thêm á, giống như là cái bệnh dịch 3 năm về trước á, 3 năm trời á, suy sụp hết một nền kinh tế. Bạn nghĩ là nếu mà không có Việt kiều về thăm, không có Việt kiều gửi tiền về thì nghĩ là Việt Nam hả sẽ phát triển mạnh không? Đó, đừng có nói, đừng có ngồi đó mà không biết gì mà cứ ngồi đó mà hả nói là hả lại là các bạn giàu hay không có mắc mớ gì tới tụi tôi chỉ có muốn là hả nói lên những cái gì mà tụi tôi hiểu biết được và muốn cảnh giác mọi người thôi. Còn các bạn muốn nghe hay không là cái đó là quyền của các bạn ha. Đó là những người mà có hiểu biết và có thông tin đầy đủ mà người ta còn bị lừa. Đừng có nói là những người mà không có biết thông tin đầy đủ thì bị lừa, rồi lúc đó tiền mất tật mang. Thì nói tóm lại là các bạn tự mình quyết định. Còn giàu hay không là cũng không có, tụi tôi cũng không có ăn được đồng nào của các bạn đâu. Và nổi tiếng hay không là mỗi người có một cái số phận. Nếu mà có nổi tiếng là tự động sẽ nổi tiếng thôi, chứ không có cần phải đi mà soi mói người khác để nổi tiếng đâu. Cái chuyện này không có gì tốt đẹp mà để dùng cái chiêu trò để đi được nổi tiếng đâu các bạn ơi. Nói thiệt, nói chung là cuộc sống của Việt kiều ở bên đây cũng có người này người kia, không phải là ai cũng nghèo khó giống như là các bạn nghĩ. Đúng vậy, nhiều khi giàu thì tôi không biết là ông Tần giàu bao nhiêu, nhưng mà đối với ổng bên nước Mỹ này cũng có nhiều lắm, chứ không có phải là không có đâu. Nhưng mà nếu mà tụi tôi muốn đi soi mói thì soi mói những người mà giàu ở bên đây nè, chứ đâu có cần soi mói với người Việt Nam làm gì. Trời ơi. Đó, nói chung là những cái mà tụi tôi nói lên là để cảnh giác những người Việt kiều ở bên Mỹ. Nếu mà họ muốn nghe thì họ nghe, tại vì nhiều khi họ cũng không có thời gian mà đi tìm thông tin đó, thì họ nhiều khi không có đủ thông tin thì sẽ bị người ta lừa gạt. Thì đó là chính Nancy lúc mà mới không biết nhiều về thông tin thì đó thì cũng bị lừa gạt đó. Nhưng mà bây giờ đó thì mình biết, mình cảnh báo người nào không biết thôi. Còn nói mà đi dựa dẫm ông Tần này để câu view, hay dựa dẫm ông Tần này để làm giàu, trời ơi, ở bên Mỹ này có nhiều cách để làm giàu lắm bạn ơi. Không có cần phải đi soi mói, đâu có tốt đẹp gì đâu, không đi soi mói rồi đi chửi người ta, rồi đi dù sao chăng nữa cũng không có gì tốt đẹp hết trơn á. Nhưng mà chỉ có một cái đó, những người mà biết mà không có chịu chia sẻ, mà không có chịu mà cảnh báo người khác á, thì cái đó mới là một cái mệt á. Đó, chứ còn nếu mà mình biết mà mình đi cảnh báo người khác thì để cho người ta không bị lừa đó, thì cái cuộc sống ở đâu cũng vậy sẽ được tốt đẹp hơn. Nói tóm lại là Việt kiều chúng tôi là đừng có mở miệng ra là nói là không có yêu nước, không này kia. Tụi Nancy không có nói gì chính trị, ai muốn làm gì chính trị thì làm, chứ tụi Nancy là chỉ muốn nói về cái đời sống của mình. Nếu mà mình cảm thấy mình vui vẻ, mình muốn chia sẻ cho mọi người biết vậy thôi. Chứ còn về chính trị thì thiếu nhiều người nói về chính trị. Tụi Nancy nói chuyện về chính trị làm gì đó, cái chính trị đối với Nancy là không có quan tâm. Tại vì mình thấp cổ bé họng cho nên cũng chẳng làm được cái gì hết. Cho nên nói trên thực tế, đừng có mang chính trị vô mà hù Nancy nha. Tại vì Nancy không có nói gì cái gì chính trị, không có nói về với lại hờn ghét ai hết trơn á. Cái mà Nancy muốn nói lên đó là muốn nói lên cho những người nhẹ dạ mà không đủ thông tin, để người ta đừng có bị lừa gạt thôi. Chứ còn đừng có bỏ chữ vô trong miệng của Nancy nói là cô này chính trị, cô kia chính trị đó. Nancy không, trên cái kênh của Nancy là không có nói gì chính trị, ok.
Nancy thấy mấy cái bình luận mà có nhiều người rất là hình như là người ta bị cái gì đó, người ta bị rất là ích kỷ, không có chịu cởi mở ra, chỉ có nghe một chiều thôi, rồi cái nói là Việt kiều bán nước, Việt kiều cái này cái kia, rồi Việt kiều không có chung nhau để giúp người ở trong Việt Nam hay là nền kinh tế Việt Nam tốt hơn. Rồi các bạn biết không, các bạn ở trong nước các bạn đã làm được gì chưa mà nói là Việt kiều này Việt kiều kia. Trời ơi, nếu mà không có nhờ mấy cái kiều hối của Việt kiều thì các bạn nghĩ là Việt kiều bên đây không có giúp tụi tôi đi làm cực khổ, rồi giúp Việt Nam, giúp gia đình ở Việt Nam, rồi giúp đủ thứ hết trơn á. Trời ơi, những cái kiều hối gửi về còn bao nhiêu tiền đó, cái đó là giúp quá trời giúp luôn. Đừng có nói là mấy người mà ở Việt Nam không biết gì mà cứ ngồi đó mà than thở, hoặc là cứ ngồi đó nói là Việt kiều chúng tôi không có giúp gì hết và bán nước rồi cái này kia. Trời ơi, các bạn có tiền đi học đầu tư của ông Tần đó thì các bạn hãy làm sao mà xin được cái visa của Mỹ hay là của các nước văn minh á, để đi tham quan cho biết, rồi đi chỗ này chỗ kia để cho mình cái thoáng cái đầu óc ra, chứ đừng có ngồi đó mà chỉ nghe một cái người mà không ra gì đó. Đúng vậy, ông Tần á, ông có rất là nhiều kinh nghiệm, rất là nhiều kinh nghiệm để nói láo, rất là nhiều kinh nghiệm mà để nổ, rất là nhiều kinh nghiệm nói phép đó. Bây giờ đó ông đã tự do tài chính rồi đó, thì ông đâu có cần dạy lớp làm gì nó. Nếu mà ông tự do tài chính rồi đó, bây giờ ông dạy lớp ông cho miễn phí hết. Rồi nếu mà ông giàu như vậy đó thì bây giờ đó ông có thể ông đi tặng người ta tiền đi, tại vì ông đâu có cần tiền nữa, ông giàu rồi, ông được tự do tài chính rồi, ông đâu có cần phải mệt phải đi lùa gà thêm làm gì đó. Những người giàu ở bên đây đó là người ta rất là khiêm tốn, người ta không có bao giờ mà đi khoe khoang nhiều đâu. Hãy sảng khoái một chút xíu, những cái gì không tốt thì người ta phản biện lại để cho mình làm tốt hơn, chứ đừng có ngồi đó mà vì cái tôi lớn quá cho nên nói ra cái là bắt đầu phải chửi lại liền, nói ra cái là bắt đầu cái bị giận hờn, rồi rồi bắt đầu cái là nghe không có lọt tai, là bắt đầu cái là giỏi rồi bây giờ đi chửi Việt Nam. Trời ơi, tụi tôi không có rảnh đâu mà đi làm cái chuyện ba xàm đó. Nhưng mà tụi tôi rảnh là đi muốn thuyết phục cho những người mà không có đủ trình độ và không có đủ kiến thức và không có đủ thông tin mà đi nghe và bị lừa tiền. Thì đó, nếu mà bây giờ mà các bạn nào mà bị lừa tiền, bị ông Tần lừa tiền rồi đó, thì các bạn súng lại với nhau rồi lên văn phòng của ổng đó là khóc lên khóc xuống đi, rồi hay là la làng lên để cho giống như là cần nghệ sĩ Ngọc Lan đó, thì phải làm lớn chuyện lên thì người ta mới biết rồi lúc đó đâu cần phải kiện gì đâu, là công an sẽ vô làm giải quyết liền đó. Nếu mà ít người quá thì dĩ nhiên là thấp cổ bé họng, làm sao mà có kết quả được. Bây giờ các bạn đông người họp lại với nhau rồi là đảo ổng là công an sẽ vô làm việc á. Các bạn biết ông Tần ông giàu cỡ nào, ông giàu bằng cô Phương Hằng chưa cô Phương Hằng giàu như vậy mà còn bị tội đó. Đừng có nói là ông Tần này ông Tần cứ giỏi đi, rồi sẽ có ngày có nhiều người sẽ súng lại rồi kiện cáo ông. Tuy là người ta thấp cổ bé họng, nhưng mà nếu mà một người thì không có làm được nhiều chuyện, nhưng mà nhiều người súng lại với nhau là ông coi chừng đó. Cảm ơn các bạn đã đón xem. Nếu thấy hay thì hãy đăng ký kênh của Nancy nhé, và cho Nancy một like. Cảm ơn các bạn và xin hẹn gặp lại. Bye bye. Sau đây xin mời các bạn nghe lời phản biện của Minh Ohio về ông Tần chuyên gia lừa đảo này nha. Người Việt ủng hộ hàng Việt, xem thử. Nói mà ông trời, ông còn sấm sét, ông còn giận, nhưng mà sao thằng này nó lên trên mạng nó xúi người Việt mình là xài hàng Việt, mà tại sao nó xài iPhone Mỹ, đúng không? Rồi chưa kể nha, đây nè, đây là hình ảnh mà ảnh mặc một cái áo thương hiệu của Mỹ. Kỳ vậy kỳ vậy. Tinh thần yêu nước dân tộc của anh đó hả? Anh đừng có lên trên mạng anh bốc phét nó được không? Anh cứ kêu gọi, anh cứ thể hiện ra ta đây là một người yêu nước, ta đây là một người chân chính, ta đây là một người cái gì cũng là vì quê hương đất nước. Anh nói thì hay đó, anh nói cái gì cũng hay á, nhưng mà chúng tôi coi là những hành động và những việc làm của anh nó trái ngược hoàn toàn luôn. Bởi vì ta nói đừng bao giờ nghe Tần nói
mà hãy nhìn những gì Tần làm mấy anh chị. Trời ơi là trời, kỳ cục vậy. Mình xem tiếp mấy anh chị. Trời ơi là trời. Tiếp tục mấy anh chị. Bạn linh đoàn đó là tinh thần dân tộc. Đó là tinh thần dân tộc. Đất nước chúng ta có phát triển được không? Khi mà chiếc xe VinFast ấy, bạn phải nên nhớ là để một chiếc xe hơi vào nước Mỹ nó khó như thế nào. Đó, nãy nói là cái điện thoại bây giờ mục đích cuối cùng cũng là chuyển qua chiếc xe. Trời ơi là trời. Cái chiếc xe ở Việt Nam mà sản xuất qua Mỹ á, người Việt bên này có tự hào hay không? Rất là tự hào, chung quy rất là tự hào. Nhưng mà tại vì cái cách làm truyền thông á, nó làm cho dân bên này á cảm thấy hơi khó nghe. Cái cách làm truyền thông về những con số này, rồi những cái bài báo tung hô nó lên á, nó quá đà đi. Ví dụ như là mình làm một cái sản phẩm mới, mình biết nó có nhiều khó khăn, thì mình phải có những bài báo rằng là khiêm tốn một chút xíu. Dân bên này nó thương, nó mua cái gì đâu mà. Mình cùng nghe tiếp mấy anh chị. Tiêu chuẩn xe hơi, bạn phải biết là không có nước nào nhiều xe hơi bằng nước Mỹ. Và cái tiêu chuẩn của nước Mỹ là an toàn là hàng đầu. Tôi nói, ủa, tiêu chuẩn của nước Mỹ an toàn là hàng đầu. Ủa chứ ông đang tố cáo cái tiêu chuẩn của Việt Nam mình luôn á anh Tần. Lẽ nào tiêu chuẩn ở Việt Nam mình không có an toàn? Mà tất nhiên rồi nha, tất cả các hãng xe mà muốn vào thị trường Mỹ nó rất là khó khăn. Nó đòi hỏi vượt qua rất nhiều cái chỉ tiêu. Cái đó chúng tôi biết. Mua xe mà không an toàn ai dám mua. Nhưng mà bây giờ ông nói rằng ông nhắc tới xe VinFast để ông kêu chúng tôi là dân bên Mỹ phải ủng hộ xe VinFast đúng không? Nè, còn cái này thì sao? Mỹ tầm bậy tôi đi xe Mỹ đây. Xe hơi của tôi là xe Mỹ nhá. Thì làm sao mà lại nói là tôi ghét nước Mỹ được, đúng không ạ? Đây, xe Ford đây. Tôi đi xe Mỹ mà. Đó, ông đang chạy xe Ford, xe của ai? Xe của Mỹ. Xe của Mỹ, ông xài tại hàng Mỹ không à. Ông bắt dân bên Mỹ lại xài đồ Việt Nam là sao? Với lại á, người ta có xài xe gì, người ta mua xe gì, người ta chạy cũng là cái quyền của người ta. Người ta có hàng trăm, hàng ngàn cách để người ta thể hiện lòng yêu nước. Chẳng hạn như hàng năm người ta gửi tiền về cho ghệ mình xài ở Việt Nam, cái đó cũng là yêu nước rồi mấy anh chị. Gửi tiền về cho người thân mình ở Việt Nam xài, cái đó cũng là lòng yêu nước rồi. Người ta mang tiền bên Mỹ về, người ta mua nhà, mua đất ở Việt Nam, chắc mỗi lần người ta mua người ta báo cáo anh biết hả? Rồi, nói cho biết anh Tần với em yêu nước lắm nè vậy hả? Tôi thấy anh lên trên mạng, anh nói cái gì cũng hay á. Đạo lý hay là lý lẽ, cái gì anh cũng hay. Và nghe mà tôi là một người cứng đầu mà tôi nghe tôi còn siêu lòng nữa. Tôi còn cảm thấy rằng tôi cảm thấy rằng là anh nói cái gì nó cũng chí lý, mà nhiều khi tôi cũng muốn bỏ tiền ra 12.450.000 tôi vào lớp anh tôi học luôn á. Anh lên trên mạng anh nói rằng là người Việt ủng hộ người Việt, trời ơi là trời, ai mà không muốn ủng hộ. Chẳng có kiều bào nào ở Mỹ muốn cho nền kinh tế Việt Nam mình đi xuống hết á. Tất cả các kiều bào ở bên nước ngoài á, lúc nào cũng mong mỏi một ngày nào đó nền kinh tế của Việt Nam mình phát triển để sánh với Nam Châu. Để khi ra ngoài thế giới á, khi mà nhắc tới con người Việt Nam á, dân nước khác nó không có xem thường. Với lại dân bên này thời buổi bây giờ ở Việt Nam phát triển như thế nào, dân bên Mỹ người ta biết hết. Thằng Minh lên Ohio mà nó nói câu gì mà anh cũng biết nữa mà. Hỏi sao mà nguyên đất nước Việt Nam phát triển mà đụng cái gì, chuyện gì sao mà dân bên này không biết được. Cái tư duy và cái ý tưởng của ông á rất là tốt, rất là khuyến khích người Việt mình hay là khuyến khích các đồng bào ở các nước là phải xài ủng hộ người Việt cho kinh tế Việt Nam phát triển, chúng tôi biết. Nhưng mà anh ủng hộ cái ý tưởng đó nó tốt đó, nhưng mà anh hãy nhìn là những việc gì anh làm đây. Anh Tần Nguyễn có rất nhiều cái clip theo những người nào mà bị anh nhồi sọ thì anh nói cái gì cũng có đúng cũng có lý hết á. Nhưng mà các bạn hãy tỉnh thức và nhìn lại những cái đồ mà anh xài. Anh có phải là thực sự là một người yêu nước chưa? Anh có phải là thực sự một người mà ủng hộ hàng Việt chưa? Mà anh đi kêu người ta. Rồi thêm một cái nữa, nếu như anh thực sự yêu nước thì anh làm ơn dẹp bỏ mấy cái khóa là lớp học làm giàu đi. Những người dân người ta đóng tiền cho anh là anh đang lừa lọc trên xương máu của người dân mình á. Cái đó gọi là yêu nước hả? Rồi đi bán đất cho người ta, biết là đất thổ cư, đất dính quy hoạch mà vẫn bán cho học viên của mình, đó là yêu nước sao? Anh đang yêu nước hay đang hủy hoại đất nước? Chính một con người như anh đã yêu nước chưa? Đâu có phải lên trên mạng lâu lâu giơ cái lá cờ, lâu lâu nói về ngày lễ, lâu lâu nói về lịch sử của Việt Nam mình, đó là yêu nước đâu có. Mình nhắc lại là dân ở bên Mỹ nó có hàng trăm hàng ngàn cách để người ta thể hiện lòng yêu nước. Nhưng mà anh chị, chứ không phải là đi làm ra ngoài phạm vi của Việt Nam mình, cái đó là không có yêu nước. Rồi những ai mà theo dõi Đường Lên Đỉnh Olympia đúng không? Bao nhiêu kỳ, mười mấy kỳ rồi đúng không? Mười mấy em mà đạt giải nhất xuất sắc. Tất cả những em nó đều có quốc tịch Úc rồi, là sao? Là những em đó không yêu nước hả? Cho nên á, anh Tần anh lên trên mạng anh nói trong một cái phạm vi nhỏ mà những cái người nào mà thuộc dạng như kiến thức mà hơi thấp chút á, thì người ta cho rằng đó là đúng. Còn những người nào mà giống như tụi Minh đây nè, nói chung là không phải là giỏi giang gì, cái tầm nhìn với lại cái kiến thức của tụi Minh chỉ cao hơn mắt cá chân thôi, là tụi Minh đã nhìn ra được những cái điều đó rồi. Trước khi anh muốn người ta thể hiện lòng yêu nước, ủng hộ hàng Việt,
anh là phải là cái người tiên phong. Anh phải xài Bphone, anh phải xài giày đi tiếp, anh phải xài xe VinFast, anh phải mặc áo Việt Tiến. Rồi anh hãy làm cho những người dân ở trong nước mình giàu lên đã. Rồi hãy chia sẻ những kiến thức mà anh đang có, giúp cho người ta làm giàu hoàn toàn miễn phí đã, cho dân mình được phát triển đã. Thì đó mới là lòng yêu nước. Bây giờ anh đang đi lùa gà, anh đang đi kêu gọi mọi người vào cái lớp học của ông, đóng 12 triệu 450 ngàn để cho ông giàu lên. Ông đang ăn tiền trên mồ hôi nước mắt của dân mà ông kêu rằng cái đó là lòng yêu nước. Hãy nhìn lại bản thân mình đi. Còn Minh nhắc lại, riêng chiếc xe VinFast đó, nó qua đây được đây là một niềm tự hào cho tất cả mọi người, không chỉ riêng mình ông đâu. Rồi thêm một cái lý do nữa tại sao hiện tại bây giờ người Việt bên này chưa dám mua VinFast không? Ông có hiểu điều đó không? Nhiều chúng tôi muốn mua này mà giờ không có dám mua, biết tại sao không? Cơ sở hạ tầng, trạm sạc, rồi xe bị hư hỏng gì á, service ở đâu? Đội ngũ chăm sóc khách hàng ở đâu? Rồi xe mà có hư phụ tùng gì á, phụ tùng nó ở đâu? Thì hiện tại dân Việt Nam bên này đều biết hiện tại bây giờ thị trường chính của VinFast là đang ở Cali. Thì vẫn có rất nhiều người ở Cali người ta ủng hộ đấy thôi. Mà mình nói lại nha, ông đang chạy xe Ford của Mỹ, ông hãy đổi chiếc Ford này qua chiếc VinFast đi, để thể hiện lòng yêu nước đi. Hãy nhìn lại mình trước khi nói người khác. Xin anh em đừng phúc tích cho cái này ra bên ngoài, mình lặng lẽ mình cầm cuốn sổ thôi. Anh em mà la làng lên tôi cũng không làm được, bởi vì đã bất dây động rừng. Thì cái mặt tiền này là 5 mét dài 20. Thì cái đường mặt tiền này á là cái lô góc này này. Cái lô góc này chúng tôi bán 14 triệu, 1,4 tỷ một lô. Và tôi khuyên anh em là có ít tiền mua cái tài sản này, tôi bảo đảm với anh em rất là dễ lời gấp đôi. Bởi vì tại sao? Bởi vì tôi có nhiều tài sản và tôi đến lúc tôi ra rồi, tôi cũng sẽ xây một cái biệt thự ở đó tôi ở. Và nếu các bạn muốn làm nhà, bởi vì tôi chán ở thành phố lắm rồi. Khi các bạn xây, tôi phải đứng lên giúp cho các bạn, chứ các bạn không xây được. Tất cả các bạn mua đất của tôi mà muốn xây nhà cấp 4 thì tôi sẽ đứng lên giúp cho anh em xây. Anh em hiểu chưa? Ở Bình Chánh bao nhiêu một lô vậy thầy? Sao em? Cái phí xây dựng bao nhiêu một lô thầy giúp ạ? Phí xây dựng thì nếu như anh em ở trong cộng đồng này nha, riêng tiền chung chi không là 300 triệu một căn. Thầy ơi cho em hỏi là nếu mà xây luôn, xây giống như là xây phòng trọ luôn á, thì là khoảng chi phí khoảng bao nhiêu tiền không thầy? Bạn xây hết khoảng 350 triệu phòng trọ một lô. Mình làm nghề gì cũng được, miễn sao mình không hại người ta là được. Mình làm nghề gì được, miễn sao mình không có lùa gài giống như anh Tần Nguyễn là được. Thì sẵn thì đây nói chút xíu luôn, tại sao mà những nạn nhân của anh Tần Nguyễn thì không thể lên tiếng được. Tại vì anh chơi những cái trò thao túng tâm lý rất là hay. Và sau đó thì anh bắt người ta ký vào những cái biên bản. Và tất cả những cái biên bản đều có lợi cho anh. Lúc mà anh phân lô, anh bán đất nông nghiệp á, đất trồng cây lâu năm á, thì rất nhiều người trẻ, người non dạ, người ta chưa có ra đời nhiều, người ta nghe ổng thao túng tâm lý 2-3 ngày trong cái lớp học á, sau bắt đầu người ta tin ổng như thánh vậy đó. Ổng nói gì thì người ta cũng gật đầu, người ta nghe, người ta tin ông thầy này là một cái người mà giúp đời, giúp người, giúp cho mình làm giàu. Cho nên là những văn bản người ta đưa ra thì mấy anh chị đó chỉ có nhắm mắt nhắm mũi người ta ký thôi. Thì nếu đưa ra pháp luật thì những người mà ký vào văn bản đó thì người ta thua, tại vì người ta đồng ý. Có một cái mấu chốt là anh Tần Nguyễn không có giải thích được cho những người mà học trò của anh biết được rằng á, đất đó là đất dính quy hoạch, đất đó là đất nông nghiệp, không thể xây dựng. Anh còn có một cái clip khẳng định được rằng anh sẽ xây một cái tòa nhà trong đó nữa. Thì khi những người mà học trò của ông bị thao túng tâm lý rồi á, thì bắt đầu người ta cứ tin lời ông, người ta cứ ký thôi. Thì bây giờ mà đưa ra những giấy tờ mà Minh được cầm ở đây, Minh được thấy ở đây là có một cái câu là tự nguyện giao dịch. Cái đó là cái chết người. Mà cái này luôn, cho dù là người ta ký, nhưng mà Minh vẫn lên clip chia sẻ rằng đây là một cái trong những cái mưu mẹo của ổng, dụ dỗ người khác ký vào. Những người trẻ, người non dạ mà. Ông Tần ông biết được rằng đất nông nghiệp thì có giá trị bao nhiêu tiền, mà ông phân lô ra ông bán, miếng rẻ nhất là 500 triệu, miếng mắc nhất là 1 tỷ mấy. Đất nông nghiệp mà ông chia ra theo mét ông bán thì các bạn nghĩ sao? Minh hiện tại bây giờ đang đối đầu cá nhân, và Minh đem cái chuyện này ra để Minh phanh phui cho những người khác được né đi. Chứ Minh không có bên đảng phái nào hết. Các bạn đừng có lôi Minh vào chính trị. Nói thẳng ra luôn là Minh không biết gì về chính trị, Minh ngu về chính trị, cho nên là Minh không dám nói. Tại vì nói cái gì là phải đúng. Tại vì các bạn biết hình như là chủ đề về chính trị nó rất là nhạy cảm.
mình không có đụng tới. Cho nên là các anh chị đừng có gán ghép Minh là bên chính trị, bên đảng phái này nọ. Không có. Minh là một người trung lập, mình không phe bên nào hết. Hiện tại thì Minh cũng đang edit một cái clip có bao gồm rất nhiều bằng chứng hơn nữa để cho anh chị em nắm rõ về cái việc lừa đảo của Tần Nguyễn là có thật, không phải ngẫu nhiên mà mình nói đâu. Với lại những anh chị em nào mà đang bên cho Tần Nguyễn, đang nghĩ rằng là Tần Nguyễn là một chuyên gia tài chính thực thụ, thì những anh chị em đó trước tiên, nếu như các anh chị tin vào lời của Tần Nguyễn, các anh chị hãy bỏ ra 12.450.000 cộng thêm tiền vé bay về Việt Nam, ở các nước bay về hoặc là ở các thành phố trong nước Việt Nam bay tới Sài Gòn để mà học cái lớp của ổng, rồi xem có giàu hay không. Nếu như những chị em đó mà học lớp của ổng mà giàu nha, mà giàu á, mới cho thêm tiền. Nếu mà được tự do về tài chính giống như ông nói, mình cho thêm tiền, mình đảm bảo, mình hứa danh dự luôn. Rồi sẵn chị đây nói luôn một cái vấn đề này. Hiện tại á, những con số khóa học của ổng là những con số ảo. Ổng nói rằng là ổng có 72 khóa học cộng thêm một cái khóa chuẩn bị mở vào tháng 5 này là khóa thứ 73, đúng không? Những cái số liệu và những cái khóa chứng là toàn là con số ảo. Đây là những chiêu trò của những người làm trong đa cấp mấy chị. Với lại các bạn biết là cái chiêu trò của những người đa cấp là cứ lặp đi lặp lại. Rồi là bây giờ các bạn thấy là ổng đang chiêu sinh các lớp liên tục để kiếm thêm tiền. Là ổng đang làm việc cái gì nữa mà ổng dám nói là ổng là tự do về tài chính. Hy vọng là cái clip này sẽ giúp cho nhiều anh chị em mở mang thêm nhiều kiến thức. Cái trang của Minh không thực sự được nổi, cái trang của Minh không có thực sự được nhiều người biết tới. Thì tất cả những gì các anh chị nào mà theo dõi các clip này, mong các anh chị giúp Minh chia sẻ thôi. Chia sẻ cho người khác, người ta biết, người ta nghe và người ta thống để người ta né. Trên cái livestream của ông mới đây thì mình thấy là rất nhiều người ở trên livestream chuyển khoản cho ông 12.450.000, mình xót xa vô cùng. Thì đa số những anh chị em là lên đây mà theo dõi clip Minh sẽ hiểu và sẽ biết được cái gì nên làm, cái gì không nên làm. Nhưng mà ở ngoài kia còn rất nhiều người chưa biết tới những clip mình chia sẻ. Mình chỉ mong mọi người hãy lan tỏa cái này để cứu người thôi. Chứ Minh làm cái này không phải mục đích để kiếm tiền. Mục đích của Minh là chỉ có nhiêu đó thôi anh chị. Còn nếu như Minh kiếm tiền á, thì Minh đi bán Rolex, bán hột xoàn kết hợp với Noble Fine Jewelry để mình kiếm tiền chân chính, không có lừa gạt ai cả. Kể cả là Minh bán cọ, bán từng cây cọ neo, kiếm tiền cắt để sống qua ngày, thì cũng là một cái công việc chân chính và mình không lừa ai cả. Với lại những sản phẩm của mình á, mà mua không được Minh cho return. Còn ông Tần thì sao? Đóng tiền vào lớp học rồi ví dụ người ta cancel, ông có cho lấy lại không? Thử đi. Một vài chia sẻ như vậy thôi, thì kính chúc cho mọi người lúc nào cũng được bình an. Thời buổi bây giờ là 1 mét vuông là 20 thằng kẻ cướp, 20 thằng lừa đảo. Cho những anh chị em nào cẩn thận. Kính chúc cho tất cả các anh chị em lúc nào cũng được vui tươi. Rồi giúp Minh chia sẻ cái kênh này đi để lan tỏa những năng lượng tích cực. Một lần nữa xin chào và hẹn gặp lại. Cảm ơn các bạn đã đón xem. Nếu thấy hay thì hãy chia sẻ cái bài bình luận này cho nhiều người biết đến nha. Cảm ơn nhiều. Bye bye.